Các bạn có biết trên tay của mình đây là thiết bị gì không? Cũng rất nhỏ luôn. Thiết bị này cũng của nhà thông minh. Và những cái thiết bị nhà thông minh bây giờ ngày càng nhỏ gọn các bạn ạ. Và cái thiết bị này cũng sử dụng công nghệ sóng Zigbee 3.0 các bạn nhé. Và đây là một cái thiết bị cực kỳ hữu ích cho tất cả các gia đình, và nhất là các cái gia đình nào mà sống ở trong chung cư. Bởi vì trong chung cư ấy, cái hiện tượng nước mà nó dò ra ấy, thì đúng là một cái thảm họa luôn. Nó chảy ra, nó làm hỏng hết nội thất, rồi nó vào thang máy thì đền ốm luôn. Thì thiết bị này nó chỉ gồm có một cái bộ này, một cái đầu cảm biến, và đây là các cái giấy dán các bạn ạ. Đây là một cái thiết bị cảm biến nước tràn các bạn nhé. Có nghĩa là khi mà nước nó tràn ra thì thiết bị này nó sẽ gửi tín hiệu về cái bộ trung tâm, và bộ trung tâm sẽ điều khiển các cái thiết bị khác. Ví dụ như là điều khiển cái van đóng mở nước để đóng nước lại để nó không tràn nữa. Và mình lưu ý với các bạn, thiết bị này hoạt động bằng cái sóng Zigbee, nên bắt buộc là chúng ta sẽ cần phải có một cái hub hay là một cái bộ điều khiển trung tâm Zigbee. Đây là một cái bộ điều khiển trung tâm của mình, Zigbee LAN, có nghĩa là nó sử dụng kết nối với mạng internet bằng dây LAN. Có những cái bộ hub bằng wifi cũng được, nhưng mình khuyên các bạn nên dùng cái hub bằng LAN, nó sẽ ổn định hơn. Thì để sử dụng cái này, các bạn sẽ mở cái nắp này ra. Và đây nó sẽ có một cục pin, các bạn sẽ rút cái chốt này ra để cho pin nó tiếp xúc với mạch. Bởi vì khi mà nhà sản xuất bán ấy, người ta sẽ ngăn cái pin nó tiếp xúc với mạch để tránh nó hết pin. Tuy nhiên với cái mạch này nhỏ gọn như này thôi, dùng một cái viên pin cúc áo này thôi, nhưng dùng được phải hơn 1 năm trời các bạn nhé. Với điều kiện là mỗi ngày cái thiết bị này nó cảnh báo khoảng 20 lần. Mà thực tế thì một ngày làm sao mà được cảnh báo tới 20 lần đâu, nên là dùng hơn 1 năm là thoải mái luôn. Bây giờ muốn sử dụng được nó thì các bạn sẽ cần phải kết nối cái thiết bị này với cái bộ hub này bằng cái phần mềm, đó là phần mềm Smart Life các bạn nhé. Đây, Smart Life đây. Bởi vì cái thiết bị này nằm trong hệ sinh thái của Tuja, nên là chúng ta sẽ sử dụng được cái phần mềm Smart Life. Thì trong cái phần mềm này mình đã có cái bộ hub này rồi, đó là Zigbee LAN đây rồi. Chúng ta sẽ vào cái phần này. Và bây giờ chúng ta muốn thêm thiết bị thì chúng ta sẽ phải nhấn giữ cái nút trắng này. Ở đây các bạn có thấy là có hai nút này, một cái nút là nút trắng này và một cái nút đen này. Chúng ta nhấn giữ nút trắng để cho tới khi cái đèn đỏ nó nháy nháy nhá. Đây, mình lật lên bởi vì cái nó hơi sáng quá, nó sợ nó không nhìn thấy. Đấy, cái đèn đỏ nó nháy nháy rồi. Thì bây giờ là mình sẽ kết nối được. Bây giờ mình sẽ add này, bấm vào là nó sẽ tự động nó tìm thôi, nó tự động cái hub này sẽ tự động tìm cái thiết bị này để nó kết nối vào. Các bạn sẽ chờ một lúc. Đấy, nó tìm nhanh lắm, đã có rồi này, hoàn thành này. Ok. Rồi, khi mà chúng ta đã kết nối xong rồi thì đây là cái giao diện của cái thiết bị nhá. Và các bạn hình dung nhá, để cho nó cảnh báo này thì chúng ta sẽ có, ví dụ như là đây là cái nước này, nước nó tràn này, đây là một cái ca nước này. Và cái đầu cảm biến này nó sẽ ngập trong nước thì nó sẽ cảnh báo nhá. Đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Ngập trong nước một cái là cảnh báo về điện thoại luôn này. Nó báo đẩy về điện thoại luôn, mặc dù điện thoại không bật nhưng mà nó vẫn báo đẩy điện thoại nhá. Đây, mình sẽ làm lại cho bạn, mình tắt cái đèn cho nó đỡ sáng này. Đây, mình sẽ nhúng cái cảm biến này vào để cho các bạn xem này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Khi mà nhúng cảm biến vào, nó báo về điện thoại này và nó báo đỏ luôn này. Đây, bỏ cảm biến ra này thì là ngắt này. Đấy, sáng xanh. Các bạn thấy không? Nó rất chi là nhanh luôn. Xem cái mục cài đặt nó có như gì. Thì cái mục cài đặt này thì nó cũng sẽ có một số các cái thông báo. Đó là nếu như mà cái có nước thì nó cảnh báo về điện thoại hay không này, hay là pin yếu có cảnh báo về điện thoại hay không. Thì cái này nó chỉ là cảnh báo thôi. Đây này, mức pin nó đang là 100% nên là pin còn rất mới này. Ngoài ra các bạn cũng có thể là kết nối thiết bị này với các thiết bị khác. Ví dụ như là khi mà nước nó tràn thì các bạn sẽ kích hoạt một cái van để đóng nước lại. Thì ở đây mình sẽ có một cái này là gọi là cái công tắc này để nó đóng mở này. Và khi mà nước tràn này thì mình sẽ đóng cái công tắc này là kích hoạt van hay là đóng cái bóng đèn này nhá. Thì để làm được điều này thì các bạn sẽ làm trên phần mềm này. Các bạn sẽ vào cái thông minh này, các bạn sẽ bấm vào script này. Đây, khi mà trạng thái thiết bị thay đổi nhá, thì lúc này mình sẽ chọn là cái cảm biến nước này. Đây, trạng thái phát hiện ngập này. Đây, khi mà ngập này, báo động ngập này, thì
tức là đóng cái van nước này, tức là mở cái đèn lên đấy. Đây chọn thiết bị này. Đây chọn thiết bị kia là cái này là mở lên, mình bật on này. Lưu này. Tiếp theo này, lưu này. Đây là ngập này, mình đặt tên của nó thôi. Rồi, bật lên. Rồi khi mà hết ngập thì lập tức là nó sẽ tắt cái đèn kia hay là tắt van ấy, thì mình lại tạo thêm một cái nữa nhá. Trạng thái thì ở đây mình chọn là thành công, có nghĩa là đã hết ngập. Thêm này. Thêm là thêm cái công tắc này. Rồi cái này là mình sẽ tắt nó đi. Coi như là tắt cái van ấy đi, coi là van sẽ được mở nước ra đấy. Là hết ngập này. Ok, mình đã tạo xong hai cái tình huống. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem nhá. Xem này, trường hợp mà ngập này, nhúng nước vào này. Các bạn nhìn thấy chưa? Nhúng vào này thì báo động đến điện thoại đỏ luôn, báo động đến điện thoại và bật cái van luôn. Hết ngập này, bỏ ra này. Các bạn nhìn thấy chưa? Bỏ ra một cái là hết báo động về điện thoại là hết ngập này, và đồng thời cũng tắt van này, ngập này. Bỏ ra này. Đó. Mình phải vẩy nhá, vì nước nó còn đọng ở trên hai cái cực này. Rồi thì bây giờ với cái thiết bị này nó kết nối bằng cái hub này, thì là thông qua cái mạng Zigbee, nhưng mà cái hub này kết nối với điện thoại thì phải thông qua mạng LAN. Thế trường hợp mà bây giờ gọi là mạng LAN, tức là cái mạng internet mất đi, bây giờ mình rút đây, bây giờ chỉ còn mỗi cái hub không này. Đây là cái này là cái dây nguồn cắm vào nhá. Thì trong trường hợp này mà không còn mạng internet nữa thì cái thiết bị này có hoạt động hay không? Bởi vì nhiều khi mà mạng internet nó mất, chúng ta đi ra ngoài nó mất mạng internet chẳng hạn, mà nước nó tràn, thì thiết bị này nó có kích hoạt cái van để nó đóng hay không nhá. Bây giờ mình sẽ nhúng này. Các bạn thấy không? Vẫn kích hoạt nhá, vẫn kích hoạt đóng nhá. Nhưng mà nó sẽ không báo về điện thoại, nó không báo về điện thoại cho chúng ta nữa, bởi vì làm sao cái hub này không kết nối vào mạng internet mà, nên là nó sẽ không báo về điện thoại. Nhưng mà nó vẫn kích hoạt để cho đóng van này. Bây giờ nó hết ngập này. Đấy các bạn thấy không? Hết ngập thì lập tức là nó cũng sẽ tự động là ngắt van và để mở nước lại cho chúng ta. Các bạn thấy không? Nên là cái mạng Zigbee nó sẽ không cần quan tâm tới cái mạng internet của chúng ta nó có ổn định hay không. Do đó nếu như mà trong gia đình nhà các bạn ấy, các bạn muốn mua một cái thiết bị để cảm biến mà nước tràn, để đóng van các thứ, thì mình khuyên các bạn là vẫn nên dùng cái hệ thống Zigbee và có kết nối mạng như cái cục hub này, thì nó sẽ an toàn hơn, chúng ta không cần quan tâm tới. Ở đây các bạn nhìn thấy nó sẽ có một cái núm này, núm đen đen này. Thì cái núm đen đen này mục đích của nó là gì? Cái mục đích của cái núm đen đen này thì các bạn thấy đây, đây nó là cái nắp của nó này, chúng ta sẽ ốp nó vào như này nhá. Đấy, ốp nó vào như này. Thì cái núm đen đen này sẽ lồi ra như này, các bạn thấy chưa? Và cái miếng dán chúng ta sẽ dán, và khi mà chúng ta dán cái này nó vào tường này thì nó sẽ gắn, nó ép cái núm đen nó lại. Các bạn thấy chưa? Nó ép vào núm đen lại. Không may mà nó rơi ra nhá. Đây đang bình thường nó đang dán như này đúng không? Nhưng mà không may nó rơi ra này thì nó sẽ báo động về điện thoại này. Đấy, nó báo động đỏ về điện thoại. Thì cái này nó cũng rất hữu ích trong trường hợp mà để lâu ngày hay kẻ trộm nó lấy chẳng hạn, thì nó cũng đều báo động về điện thoại cho chúng ta. Còn đây chính là cái cấu tạo bên trong của nó các bạn nhé. Mặt này thì các bạn nhìn thấy rồi, có viên pin với hai cái nút nhấn thôi. Còn cái mặt đằng sau của nó đây, thì các bạn thấy ở phía đằng này nó là một số các cái linh kiện. Và cái linh kiện này nó sẽ lấy cái tín hiệu từ cái đầu cảm biến này. Cái đầu cảm biến này thì nó chỉ có hai cái cọc đồng này thôi, chứ nó không có gì cả. Nó khi mà có nước ấy, thì hai cái đầu này nó sẽ giảm điện trở đi, và cái mạch này nó sẽ lấy cái tín hiệu giảm điện trở đấy, nó sẽ kích hoạt và nó sẽ gửi lên cái module này. Cái module này các bạn nhìn thấy, cái module này chính là cái module Zigbee, và module Zigbee này nó sẽ truyền tín hiệu tới cái hub này để điều khiển các thiết bị các bạn nhé. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.